khu chợ mới. Khu mới hồi xưa đây là cổ chợ cá, bán cua. Bây giờ nó xây lại hết khu này luôn. Nó xây lại building quá trời luôn, hotel, khách sạn, nhà hàng, đủ thứ hết. Quá trời vui luôn. Ở đây chỗ chơi chơi. Chôn sống giống như giơ tay giơ chân lên à, thì đó. Cái cầu này ở đâu vô nè, bên kia là vừa chi nhà hả, bên kia vừa chi nhà, bên đây là DC, bên đây là DC nè, cái bút chì nè, cái bút chì lòi lên là vui quá trời ơi. Mới xây khu này quá trời bự luôn, hồi xưa đây là nhà cá quá trời vui. Ở ngoài nữa.